Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Ping Pong là một bộ phim chính kịch của Đức sản xuất năm 2006 do Matthias Lothar viết kịch bản và đạo diễn, kể về một mối quan hệ loạn luân giữa một bà nội trợ tuyệt vọng và cháu trai của mình khi cậu bé chuyển đến ở cùng gia đình cô sau cái chết của cha mình. Bộ phim là tác phẩm đầu tay và là một trong số những tác phẩm ít ỏi của Matthias Lothar, với sự tham gia của các diễn viên Sebastian Uzendowski, Marion Mitterhammer, Clement Berg và Fox Rocco. Và sau đây, như thường lệ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu cốt truyện và nội dung của bộ phim. Paul là một chàng trai trẻ có mái tóc bù xù, đang ở trong tình trạng choáng váng khi cha cậu vừa tự sát gần đây. Buộc phải tìm nơi nương tựa, Paul bất ngờ tìm đến ngôi nhà mùa hè của chú Stefan ở vùng ngoại ô nước Đức. Trước sự khó chịu rõ ràng của Anna, vợ của Stefan, và con trai Robert của họ, Paul bị bao quanh bởi nỗi sợ hãi, thất vọng và đau đớn trước cái chết của cha mình. Nhưng anh ấy dần dần bắt đầu trở thành một thành viên trong gia đình sau khi được hỗ trợ bởi những cuộc đi dạo chung trong khu rừng gần đó và chơi bóng bàn với Robert. Mối quan hệ của Paul với Robert cũng có vẻ thân thiết hơn. Nhưng thực ra, gia đình chú anh chỉ giả vờ hoặc cố gắng tạo ấn tượng muốn chào đón anh thật tốt. Họ chỉ có ý định sống một cuộc sống xa hoa và bề ngoài để duy trì mối quan hệ tình cảm đang dần mục nát của họ. Chú Stefan quá bận rộn với công việc nên không nhận ra sự tự hủy hoại đang diễn ra trong gia đình mình. Anna là một bà nội trợ chán đời vì những đam mê bốc đồng. Con trai của họ, Robert, một đứa trẻ ủ rũ mắc chứng thần kinh, thích nghệ thuật và luôn say khướt. Người cũng tỏ ra ghen tị khi thấy mẹ của mình thân thiết với Paul. Trong một lần chuẩn bị cho buổi thử giọng cho một lớp học sinh nhỏ tuổi, điều trở nên rõ ràng là Robert đang khó chịu trước sự nài nỉ của mẹ anh ấy trong việc duy trì thói quen luyện tập của anh ấy, và kết quả là có lẽ anh ấy đã uống rượu rum một cách danh mãnh và nghỉ giải lao để chơi bóng bàn với Paul trước sự khó chịu của mẹ anh ấy. Trong thời gian tiếp xúc, Paul bị thu hút và dụ dỗ bởi dì Anna, người mà anh cảm thấy có sức hấp dẫn tình dục mạnh mẽ, và Anna cũng rõ ràng bị kích thích khi nhìn thấy anh để ngực trần. Họ có quan hệ tình dục ngay sau đó và bị Robert bắt gặp, nhưng anh ta không vạch trần họ mà chỉ lặng lặng bỏ đi. Khi Paul nhận ra rằng Anna chỉ muốn anh trong giây phút vui vẻ, anh cảm thấy mình bị coi thường và quyết định tự mình giải quyết vấn đề, trả thù cho điều mà anh coi là sự phản bội của Anna bằng cách dìm chết con chó yêu quý của Anna, Suman, và sau đó để cho Anna phát hiện ra cái chết của nó, cũng như thể hiện sự đau khổ là cảnh cuối cùng trong bộ phim. Điện ảnh Đức không chỉ là một phần quan trọng của văn hóa nghệ thuật của đất nước này, mà còn là một phần quan trọng của cộng đồng điện ảnh quốc tế, với sự đa dạng và sức ảnh hưởng sâu rộng. Nhưng đối với tôi, có vẻ như nền điện ảnh của họ không phổ biến trên khắp thế giới bằng các nền điện ảnh trong khu vực như Anh, Pháp, Ý. Đặc biệt, các bộ phim thuộc thể loại này còn ít hơn nữa. Trong số các bộ phim mà tôi tìm và review, đây là một trong những bộ phim hiếm hoi mà tôi tìm được có xuất xứ ở Đức. Trở lại với bộ phim, Ping Pong có rất nhiều nội dung được cho là gây sốc và gây tranh cãi. Xuyên suốt bộ phim chỉ có 4 diễn viên và một chú chó, nhưng đủ để hoàn tất một câu chuyện dành cho tuổi mới lớn. Với nhân vật chính là Paul, một thiếu niên bị rối loạn cảm xúc do sự ra đi đột ngột của người cha, xuất hiện tại nhà một số người thân bị kìm nén. Cậu bé đang đối mặt với cảm giác bị bỏ rơi rõ ràng, dẫn đến nhiều hiện tượng hành vi khác nhau mà các nhà xã hội học sẽ đặt ra. Điều đang diễn ra ở đây là sự đấu đá nội bộ giữa những người thân trong gia đình. Chú Stefan là một người tham công việc, luôn bận rộn, dẫn đến sự chán ghét từ người vợ Anna, trong khi Anna có tham vọng lớn đối với con trai Robert, nhưng anh ta luôn suy sụp vì căng thẳng. Cuối cùng, chỉ có con chó của gia đình có lẽ nhận được quá nhiều sự quan tâm từ người mẹ của gia đình. Thiếu sự thấu hiểu và thất vọng về chồng con khiến Anna mệt mỏi và bắt đầu dụ dỗ Paul. Sự thân mật mà cô chia sẻ với Paul là biểu hiện tình cảm của cô, nhưng cô không nhận ra nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến chàng trai 16 tuổi, dễ bị ảnh hưởng và vẫn đang quay cuồng vì mất cha. Những suy nghĩ bồng bột của một cậu bé khiến Paul giết chết chú chó vô tội của Anna. Bộ phim có những cảnh im lặng dài và động cơ lặp đi lặp lại, làm cho diễn biến của bộ phim rất chậm. May mắn thay, dàn diễn viên khá tốt. Uzendowski có sự nghiệp và phần nào được biết đến bởi hình thể nữ tính và nhạy cảm. Anh ấy hoàn toàn không phải là một diễn viên tài năng,
nhưng màn thể hiện trong bộ phim này là chấp nhận được. Trong khi đó, Mr. Hammer thực sự thành công khi thể hiện một bà nội trợ gợi cảm và vô cùng quyến rũ. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.